Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job, todas viciadas em citar, pedindo pix. Công Phượng trong vòng vây của 4 năm cầu thủ U19 Australia thì Công Phượng vừa rồi đã tạo nên một tuyệt phẩm, đúng là một tuyệt phẩm của đội trưởng sân đội đại biểu U19 Việt Nam.